Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 135, sau khi cuộc chiến với Nhung Quân kết thúc, La Phong đã ngay lập tức bắt đầu quá trình luyện tập của mình. Lúc này, đứng đối diện với Thú Hạ, La Phong cảm thấy áp lực vô cùng lớn, tên kia chỉ thở nhẹ một cái, áp lực vô hình đã ập lên người La Phong. Ngay sau đó, cuộc chiến bắt đầu, chỉ trong nháy mắt, gã khổng lồ Thú Hạ kia đã liền một quyền chém bay La Phong ra xa hàng trăm mét. Thế nhưng, quyền đầu vừa dứt, hắn ta đã lập tức lao tới, vừa phóng đi, thanh âm vừa cười nhạo nói: "Tiểu gia hỏa, đầu tiên hãy thử trụ nổi 1 phút dưới tay ta đã." Dứt lời, bàn tay khổng lồ kia đã lần thứ 2 ập xuống. Rất may, La Phong đã kịp thời tránh né. Cứ thế, gã khổng lồ kia tấn công La Phong vô cùng quyết liệt. Mỗi lần chật nhịp, nắm đấm kia lại khiến mặt đất nát vụn, từng vụ nổ ầm ầm bạo phát. Thậm chí, trong một đòn bị đánh trúng, La Phong còn bị gã khổng lồ kia đập bay người xuyên qua hàng trăm ngôi nhà rồi mới dừng lại. Cuối cùng, sau khi bị gã khổng lồ kia tẩn trong một trận, La Phong cũng chính thức bị đánh bại. Bây giờ, anh ấy mới hiểu ra những thiếu sót của mình. Cũng trong lúc La Phong đang hăng say luyện tập thì Hồng lại đi gặp giới chủ Lạc. Thấy thế, vị đạo nhân kia nhìn Hồng nói: "Cuối cùng cậu cũng đến rồi, ta đợi cậu đã lâu." Nghe vậy, Hồng sắc mặt cũng liền trở nên nghiêm nghị đứng hành lễ. Ngay lập tức, anh ấy liền nói ra quyết định của mình với vị quân chủ Lạc rằng mình muốn bái ông làm thầy. Nghe thế, vị quân chủ kia rất vui mừng. Theo như lời ông ấy, quyết định lần này của Hồng rất chính xác, muốn có được thực lực mạnh mẽ, cần phải đánh đổi. Xong xuôi, ông cũng nói Hồng trở về gặp người thân trước khi cùng ông lưu lạc. Thấy vậy, Hồng cũng liền hành lễ rồi rời đi. Không lâu sau, Hồng đã gặp lại nữ tử giáp trụ màu trắng, biết được quyết định của Hồng, cô ấy cũng rất vui mừng. Theo như lời của cô ta, dù có cách hàng trăm triệu năm ánh sáng, mỗi khi màn đêm tới gần chúng ta ngẩng đầu lên, điều chúng ta nhìn thấy vẫn chỉ là một bầu trời đầy sao. Nghe vậy, Hồng gật đầu. Đến khi trở về, ông liền rơi vào trầm tư, những suy nghĩ cứ thế hiện lên trong đầu. Cũng trong lúc đó, ở tại trong một gian phòng của Hoàng thất, bố Lạc Lâm cùng ông ngoại của mình đang bàn về La Phong. Thế nhưng, không biết vì sao mà bố Lạc Lâm vô cùng tức giận, cô ta thậm chí còn muốn đập hết mọi thứ, trên miệng gào thét nói: không thể nào lại như vậy." Dứt lời, sắc mặt cô ta liền hiện lên sự căm phẫn. Còn La Phong, sau những thất bại, anh ấy vẫn chưa bỏ cuộc. Rất nhanh, anh ấy đã chậm rãi cảm nhận những gì mình còn thiếu. Nhìn La Phong như vậy, bà Ba Thác cũng cổ vũ rất nhiệt tình, cô nàng cũng nói cho anh ấy biết vài điều quan trọng. Xong xuôi, La Phong lại một lần nữa bước vào trạng thái chiến đấu cùng với gã yêu tộc khổng lồ kia. Rất nhanh, lại một trận chiến diễn ra. Lần này, La Phong đã quên dần với việc chiến đấu, chính vì thế, anh ấy đã bắt đầu có trạng thái phản kích. Bởi thế, trận chiến lần này đã gay cấn hơn rất nhiều. Tuy nhiên, đến cuối cùng vẫn là La Phong phải chịu những thất bại. Tuy nhiên, sau khi thất bại, huyễn kiếm thức trong tay La Phong đã liền xuất hiện, thanh âm vang lên nói: "Vậy thì chúng ta bắt đầu hiệp tiếp theo đi." Dứt lời, La Phong thân thể như tia chớp lao lên. Lần này, anh ấy quyết định chủ động, huyễn kiếm thức trong tay liên tục lao về phía đối thủ. Nhất thời, cuộc chiến đỉnh cao cũng liền diễn ra. Giờ khắc đó, gã khổng lồ kia không thể tiếp cận La Phong dễ dàng được nữa. Lần này, hắn ta liên tục bị La Phong công kích khiến bản thân phải xoay sở chật vật. Còn La Phong công kích là vô cùng biến ảo. Và rốt cuộc đến cuối cùng, anh ấy cũng có thể thành công đánh bại người kia một lần trong sự sung sướng về mặt lĩnh ngộ. Không lâu sau, La Phong cùng Lôi Thần đến gặp Hồng thì thấy vị đại ca của mình đang trầm tư một chút. Thấy vậy, hai người cũng hỏi Hồng lý do tại sao lại gọi họ đến đây. Ngay lập tức, Hồng cũng nói với hai người mình đã thay đổi quyết định. Sở dĩ bản thân Hồng có sự thay đổi này chính là do bản thân cảm thấy áp lực. La Phong cùng Lôi Thần tiến bộ ngày càng nhanh, còn Hồng từ trước giờ vẫn tự mình tu luyện. Chính vì thế không có người dẫn đường, thế nên việc tu luyện vẫn không có đột phá. Cũng chính vì điểm này, Hồng nói mình đã quyết định đi gặp vị giới chủ kia. Nghe thế, La Phong cùng Lôi Thần buồn bã. Tuy nhiên, vì không muốn để Hồng phải lưu luyến, hai người vẫn cố tỏ ra vô cùng vui vẻ. Cứ thế, ba huynh đệ say sưa trò chuyện. Thời gian qua đi, rốt cuộc thì cuộc chiến đấu lại cuối cùng của La Phong cũng diễn ra. Rất nhanh, anh ấy lại một lần nữa bước tới sảnh chờ. Và tiếp theo đây, diễn biến sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Tập 136 Thôn Phệ Tinh Không đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.